có lớp lớp như nè. Nó ngon. Vỏ bánh ở bên ngoài thì giòn, nhưng bên trong nó thơm mùi dưa cải á, cực kỳ ngon luôn á. Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ bánh bột mì nhân dưa cải. Tết á, dưa cải nhà mình còn nhiều á, cho nên nó là mình làm bánh này ăn cực kỳ ngon luôn. Vỏ bánh á, mình làm bằng bột mì á, nó giòn giòn ngon lắm. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích á, thì mình cùng làm nha. Nguyên liệu ở đây thì mình có 200g bột mì đa dụng, 150g thịt heo xay, 150g dưa cải. Dưa cải thì mình cắt hạt lựu gì, mình cắt nhỏ nhỏ vậy nè, tí xíu nữa mình xào chung với thịt. Phần bột này thì mình sẽ dùng 120ml nước ấm, một tí xíu muối và mình chuẩn bị thêm dầu ăn. Mình có 200g bột mì đa dụng, chút xíu siêu muối, khoảng chừng nửa muỗng cà phê. Ở đây mình chuẩn bị 120ml nước ấm, nhưng cái phần nước này thì mình sẽ cho từ từ vô. Nếu như bột của mình nó hút nước thì mình sẽ dùng hết 120ml này, còn không thì mình sẽ dùng ít hơn. Mình cứ cho từ từ vô để mình trộn. Tết dưa cải còn nhiều á, cho nên mình làm món này nè, ngon lắm. Phần bột này thì mình sẽ dùng hết 120ml nước ấm luôn. Mình dùng bao tay để mình nhồi cái bột này. Mình nhồi để không còn thấy cái bột khô nữa là được. Mình nhồi cái bột cho nó hết bột khô gì. Bây giờ thì mình đậy lại, mình để cho bột nghỉ 10 phút nha. Trong thời gian mình để bột nghỉ 10 phút thì mình sẽ đi xào nhân. Cho một muỗng canh dầu ăn vô chảo. Mình dùng dầu ô liu. Dầu sôi rồi mình sẽ cho vài tép tỏi băm nhuyễn vô. Tỏi thơm vàng rồi mình cho thịt vô mình xào. Mình nêm gia vị vào trong nhân này, mình nêm một muỗng cà phê hạt nêm, một muỗng cà phê đường, chút xíu muối. Cô bác anh chị mình nêm cho hợp khẩu vị của nhà mình nha. Mình cho tí xíu siêu nước mắm, mình cho một chút xíu thôi để cho nó thơm. Tiếp theo thì mình sẽ cho dưa cải vô. Mình xào cho tất cả cái nhân này nó chín lại luôn. Dưa cải này nè, cô bác anh chị làm nhân bánh bao cũng ngon lắm á. Nhà mình thỉnh thoảng cũng hay có làm nhân bánh bao bằng dưa cải nè. Nhân này nó chín rồi thì mình sẽ cho một tí xíu dầu mè vô, tí xíu tiêu, vì mình tắt bếp được rồi. Giờ mình chuẩn bị đi gói bánh nha. Mình xào nhân mình để bột nghỉ nãy giờ. Bây giờ bột mình nó mịn lại gì nè. Cho tí xíu bột khô xuống cái đồ chải vậy, để mình chia bánh ra nó không có bị dính. Chuẩn bị miếng dầu ăn luôn để mình quét lên trên bánh. Phần bột này thì mình sẽ chia ra làm 6 cái bánh nha. Như cô bác anh chị mình làm bánh lớn thì mình chia ra làm 4. Mình bánh nhỏ nhỏ vừa vừa thì mình chia ra làm 6. Mình thấy làm 6 cái bánh thì nó vừa. Làm cái bánh nó vừa vừa gì cho nó mỏng mỏng á. Xe tròn lại mình để đây đặng mình đi cán bánh. Bây giờ thì mình sẽ đi cán bột này ra cho nó mỏng nha. Mình cán ra cho nó mỏng vậy thì cô bác anh chị mình quét một lớp dầu ăn lên. Rồi mình gấp lại. Mình gấp làm đôi lại thì mình cán tiếp tục. Cán cho nó dài ra. Mình gấp lại chừng 3-4 lần vậy đó. Cán cho nó dài ra rồi thì mình sẽ quét một lớp dầu lên nữa. Sau đó thì mình sẽ gấp lại.
Tiếp tục mình cán cho nó dài ra. Rồi mình gấp lại. Mình cán cho nó dài ra. Cho nó dẹp lại gì. Cái bề láng thì mình cho ra ngoài. Đó. Vậy thì mình sẽ cho nhân vô. Đã làm xong 6 cái bánh. Nhìn thấy ngon ha. Mình cho cái chảo lên bếp. Mình sẽ cho một tí xíu siêu nước vô. Để mình chiên cho cái bánh này nó chín á. Mình cho khoảng chừng 50ml nước thôi. Để cô bác, anh chị mình đậy nắp lại. Mình chiên ở lửa nhỏ để cho cái bánh mình nó chín từ từ. Để mình dỡ nắp ra để mình chở bánh nha. Cái bánh nó chín ở trên mặt rồi nè. Nó cực kỳ thơm luôn á. Nó vàng gì thì mình chở mặt lại. Cái nào nó chưa vàng thì mình để cho nó vàng rồi mình hãy chở. Mình chiên đã vàng hết hai mặt bánh này nè. Vỏ bên ngoài nó cực kỳ giòn luôn á. Mà nó phồng lên nhiều lớp bên trong nè. Nó phồng có lớp luôn á. Coi nè. Bánh nó có rất là nhiều lớp luôn coi nè. Mà nó giòn rụm luôn á. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn ở video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.